Mùa thu là mùa của tình yêu. Mong chờ mùa thu hay mong chờ tình yêu tới, cũng như mong người mình yêu trở về. Trong tâm trạng bâng khuâng của mùa thu, Đoàn Chuẩn, Từ Linh đã cho ra đời một tuyệt tác âm nhạc lãng mạn, có sức sống mãnh liệt, thu quyến rũ. Mùa thu đẹp năm ấy đã ghi vào bài hát bằng một nốt thu rất cao, cao vút đầy mê hoặc, để thử thách chất giọng của bất kỳ ca sĩ nào muốn diễn đạt đúng ý điệu của tác giả. Bài hát này đã chơi cùng năm tháng, qua những thời kỳ biến động của lịch sử đất nước. Tuổi của bài hát đã cao, nhưng trong đó chưa cái nét già. Mùa của lá rụng, nhưng không gian ấy tràn đầy một thứ nhựa sống lung linh. Mùa thu trong thu quyến rũ là một không gian hư hư thực thực của nhạc và tình, như mơ, ngây ngô lãng đãng, có đôi chút ngập ngừng dè dặt như một cô gái vừa bước vào tuổi mộng mơ, bâng khuâng chờ đợi những điều kỳ diệu. Có lẽ vì thế, thu quyến rũ phù hợp với mọi thời điểm để cho các ca sĩ của các thế hệ tiếp nối sẽ còn hát mãi, như là một sự tiếp nối vô tận. Giọng hát của Hiếu Thuận sẽ dìu chúng ta dần vào chốn thiên thai trong thu quyến rũ của Đoàn Chuẩn, Từ Linh. Hãy subscribe.